Xin chào mọi người nha. Hôm nay tiếp tục với một cái video tô màu keycap. Đây, cái sản phẩm hoàn thiện này này. Video này. Đấy là con rùa nhá, Pokemon rùa đấy. Thì đầu tiên mình sẽ bắt đầu với màu Deep Blue này. Màu xanh biển đậm này. Đấy, lượng vừa đủ rồi. Lượng màu vừa đủ ra. Xong lại cho vào đây. Vẫn sử dụng dung môi nhé. Cái này thì mình pha loãng một tí. Cái màu xanh này mình pha loãng một tí, loãng hơn bình thường một tí để tô cái nước đầu tiên. Cái phần nước này, cái phần thể hiện phần nước ở trên cái đế này. Đây, với cái nước đầu tiên này thì mình sẽ tô cái màu xanh đậm này, nó chám vào những cái phần đây, chám vào những cái phần khe rãnh của cái phần bay nước này, chám vào khe rãnh này, để nó tạo chiều sâu ấy. Để là mình cứ đi đây, cứ chấm nhiều nhá, cứ chấm nhiều vào cọ này. Mình pha loãng mà mình cứ đi đều này, miễn là sao nó không nem xuống cái phần bên dưới này là được. Đấy, cứ chám vào đấy, nó tự chám vào những cái phần ô trong khoảng trống của mọi người thấy, nó tạo chiều sâu cho cái nước của mình. Cái phần mà con rùa nước này sẽ có cái phần nước của phần con rùa. Đấy, mình cứ chấm đẫm vào, xong đấy mình tô loãng tí để nó chám vào những cái này. Như này là yêu cầu này. Chúng ta có thể đợi khô hoặc là sấy khô. Như này là yêu cầu một cái lớp đầu tiên này. Khi đã hoàn thành cái màu đầu tiên này, cái màu xanh này, không bị nem này, không bị nem xuống dưới này, đấy, phải sấy khô rồi, thì chúng ta sẽ đi màu trắng 3 vị trí. Có 3 vị trí màu trắng ở cái mẫu này. Thứ nhất là cái phao này, cái phao tròn này, màu trắng này. Thứ hai là những cái điểm nhô lên của cái ngọn sóng này. Thứ ba là cái vòng bên dưới của logo Pokemon này. Mình cứ đi từng bước một nhé. Mình dùng cái loại cọ mỏng hơn một tí, mảnh hơn. Mình bây giờ đi từng vị trí một đấy. Mình sẽ đi ngọn sóng trước. Nhìn con rùa nó em tí, nhưng mà rùa tí mình tô sau nhé, không sao. Đây, những cái phần nhô lên này. Đấy, những phần nhô lên của ngọn sóng này. Thì mình sẽ đi màu trắng vào. Đi màu trắng vào những cái phần nhô lên của ngọn sóng này. Đấy, những cái viền tưởng tượng là cái cột sóng nước, cái phần cao nhất của nó sẽ là bọt đấy. Đấy, dụng ý của nó như vậy. Màu trắng vào những cái điểm cao này. Đấy, những cái điểm nhô cao thôi nhá. Cứ từ từ mà đi thôi. Mình sẽ đi vị trí tiếp theo sẽ là cái phao này, cái phao tròn này. Nó rất là mảnh nên là đi cố gắng đừng để nem ra ngoài. Đấy, phao tròn này, thế này ok rồi. Có một vị trí màu trắng nữa là cái phần bên dưới của cái logo Pokemon này. Đây, phần bên dưới này. Và một cái chấm trắng ở giữa nữa. Như vậy là ok, màu trắng này. Như thế này đã xong màu trắng này này. Thì kinh nghiệm của mình là mỗi lần mình tô mình sẽ đi một lượt luôn. Ví dụ đến màu trắng là đi cả 4 con màu trắng này. Đến màu xanh là đi cả 4 con màu xanh. Còn xong là xong hết. Xong là xong hết cả 4.
thì nó được số lượng nhiều mà đảm bảo cái sự đồng đều trong cái việc màu sắc giữa các cái mẻ với nhau. Đấy. Cái màu trắng xong nào như này. Tiếp theo là mình sẽ đến con rùa nhé. Tiếp theo là con rùa. Thì con rùa là màu xanh rất nhạt nên mình sẽ pha màu trắng với màu xanh này, trắng với sky blue để ra cái màu nhạt hơn. Còn vì con rùa này là ai biết sẽ thấy là màu của nó rất nhạt. Đấy, pha thôi, pha và nhìn thấy ưng ý thì mới tô. Đấy, như này là con rùa như này ok, màu như này là ok, xanh nhạt. Vẫn không quên zoom môi nha, vẫn phải có zoom môi. Đưa vào tạo cái sức căng bề mặt, tô nó mới mượt được. Đấy, đào đều lên rồi tô. Xanh, xanh nhạt. Đây là phần con rùa này. Mình cứ đi hết con rùa nhé, cái chấm này cứ đi hết con rùa, đi kín hết con rùa này. Đến đây thì không cố gắng không để nem ra phần nước xung quanh. Đấy, cứ đi con rùa này, chấm vừa vừa thôi, tô thoáng thoáng cái tay đi, đi con rùa. Đấy, đi sao đừng phủ hết con rùa được. Nếu mà mình có nhỡ pha dung môi loãng quá thì mình cứ đi lớp đầu tiên này, xong mình sấy khô, nó vẫn hở mình sấy khô, mình đi thêm một lớp nữa là kín mà mịn. Đấy, cách nào của mình, còn ai có cách nào tốt hơn thì comment cho mình biết nhé. Đó, như này ok con rùa này. Nhìn nó gần giống màu trắng nhưng thật ra nó xanh xanh ấy. Mình đã đi được 4 con rùa này màu xanh nhạt ở đây này. Tiếp theo là sử dụng màu đỏ. Màu đỏ đi miệng nhé, miệng con rùa màu đỏ. Mọi người cứ từ từ nhẹ tay ra. Dùng cái bút nó mảnh một tí. Đấy, thì sẽ không bị lem. Như này là ok này. Đấy. Miệng con rùa màu đỏ nhá, lưỡi của nó màu đỏ. Tiếp theo là phần mặt nưng con rùa này, mặt nưng này. Mặt nưng của nó mình sẽ sử dụng màu nâu nhé, màu nâu này. Đây màu nâu. Còn cái phần bụng này, bụng con rùa này, mình sẽ sử dụng màu da người nhé, màu da người này. Nó có tên đấy nhưng mình gọi là màu da người. Mình sẽ đi mặt bụng trước nhá, bụng trước này, đi cả 4 con mặt bụng. Đây bụng của nó có như này. Tôi nghĩ sao để đừng nem ra chân tay là được. Cái này là một cái công việc tỉ mỉ nên mọi người phải kiên nhẫn nhé. Kiên nhẫn và yêu công việc này thì mới làm được, vì nó cần sự tỉ mỉ. Đấy, bụng như này ok nhá. Mình sẽ đi cả 4 con. Tiếp theo mặt lưng của con rùa mình sẽ đi màu nâu. Màu nâu cho mặt lưng của con rùa này. Nó khuất một nửa bên trong. Mình tô quen rồi thì mình sẽ đưa đúng vào vị trí hơn. Mọi người mới tô thì cứ từ từ tỉ mỉ thôi. Đây, như này ok này. Đấy, con rùa bắt đầu hiện hình rồi đấy. Mình vẫn còn 2 điểm màu đỏ nữa. Thứ nhất là cái phần bên trên của logo Pokemon này. Thứ hai là cái phần phao này. Còn điểm nữa là những con sao biển này. Đấy, sao biển thì nữa mình thậm chí phải dùng kim. Mình sẽ đi từ cái một nha, mình đi cái logo Pokemon trước này. Logo Pokemon đi trước nha. Cái này cứ
phải từ từ từng chút một, không nem ra thì rất là xử lý mất thêm nhiều thời gian. Cứ từ từ từng chút một thôi. Đấy đây. Cái file của mình nó có G viền này nên tôi có vẻ nó dễ hơn cái logo này. Đó. Ok, cái này này. Cái file này mình quệt 4 điểm thôi. Phần 1 này, 2 này, 3 này, 4 này, đấy là được cái file. Đó, còn cái con sao biển này thì mình tí nữa mình sẽ dùng cái màu phản quang UV cho nó nổi bật cái con sao này. Còn cái phần ngôi sao này, 3 ngôi sao này, sao biển này, mình sẽ dùng cái màu phản quang UV này, màu đỏ phản quang UV. Màu này nó sánh hơn cái màu kia một tí, vẫn phải dùng môi bình thường nhé, nhưng mà khác một điều là mình sẽ phải dùng một cái kim ấy. Đấy, không biết mọi người nào nhưng mà mình tô những cái sản phẩm đường nét nhỏ mình sẽ dùng những cái kim, mình tỉa bằng kim luôn mà. Đấy, vẫn trộn đều này. Mình tô quen rồi mình cảm giác là đặc rất là khó chịu nhé, tô rất khó chịu, mình phải xanh xanh vừa phải này, mình tô mới ok này. Đây, một cái kim này, kim mình trói vào cái dụng cụ điêu khắc, xong mình chấm này, chấm mình đi những cái nét mạch. Khi nó chưa khô thì mọi người nếu mà tô sai thì cứ gạt đi này. Rồi sao có 5 cánh thì mình đi 5 nét đây. Kim. Đây. Chung là nem nhẹ vẫn chấp nhận được. Như thế này là được hoàn thiện đến 90% rồi. Đây còn vẽ công đoạn cuối cùng, công đoạn vẽ mắt. Vẽ mắt cho chó nó thôi. Đây, trắng và đen thôi nhé. Màu đen trước này. Đen trước. Màu đen trước, sử dụng màu đen trước. Mình trau chuốt đầu cọ một tí. Này cho nó như này. Mình không ngố đâu nhỉ. Đi cả 4 con này. Xong thì chấm điểm trắng vào giữa là ok. Nhìn cute rồi. Sau khi đã sử dụng màu trắng và cái kim này để chấm cái con mắt cho con rùa này thì cuối cùng sản phẩm của mình cũng đã hoàn thiện này. Đấy, như lúc đầu mình đã nói là sẽ đi một lượt 4 con này, đến màu gì là sẽ đi màu đó này. Đấy, khi xong là sẽ xong cả 4. Đó, đây sản phẩm hoàn thiện của mình. Đấy, đây là mới sản phẩm thô thôi, khi đổ keo vào thì nó hiệu ứng nó sẽ ảo hơn rất là nhiều, đẹp hơn rất là nhiều. Cảm ơn mọi người nhé, cảm ơn mọi người đã xem.